Cuối những năm 50 của thế kỷ trước là giai đoạn Mỹ bắt đầu chiến dịch chiến tranh đơn phương, tăng cường đàn áp cách mạng ở miền Nam Việt Nam. Chiến dịch này bao gồm sắc lệnh đặt cộng sản ngoài vòng pháp luật và đạo luật 10/59, lấy máy chém khắp miền Nam và nhiều chiến dịch đàn áp quy mô khác. Hội nghị Trung ương Đảng lần thứ 15 tháng 1 năm 1959 đã quyết định nhân dân miền Nam sẽ sử dụng bạo lực cách mạng để đánh đổ chính quyền Mỹ Diệm. Nhằm phục vụ cho cuộc chiến này, Trung ương Đảng đã đề ra chủ trương nhanh chóng chi viện sức người, sức của từ miền Bắc cho miền Nam, giao cho Bộ Quốc phòng phối hợp cùng Ủy ban Thống nhất Trung ương tổ chức thực hiện. Tuy nhiên, mọi con đường tiếp viện vào Nam bằng đường bộ đều bị đánh phá ác liệt. Tháng 7 năm 1959, Bộ Chính trị và Quân ủy Trung ương đã quyết định mở tuyến vận tải chiến lược bằng đường biển vào miền Nam. Tháng 10 năm 1961, 2 năm sau, lực lượng vận tải quân sự trên biển mang tên Đoàn 759 được thành lập, có nhiệm vụ vận chuyển hàng hóa, vũ khí tiếp tế cho chiến trường miền Nam. Điều đặc biệt là những con tàu vận chuyển này không hề có số hiệu, cũng vì vậy mà chúng được gọi là đoàn tàu không số. Năm 1962, con tàu đầu tiên được ra khơi là tàu gỗ gắn máy Phương Đông 1, xuất phát từ bến Đồ Sơn, Hải Phòng, do đồng chí Bông Văn Dĩa và Lê Văn Một chỉ huy. Con tàu chở 30 tấn vũ khí và sau 5 ngày đã cập bến Rạch Mốc, Cà Mau thành công. Theo cuốn sách Hỏi đáp về đường Hồ Chí Minh trên biển của nhà xuất bản Quân đội Nhân dân, những chuyến tàu bí mật này đã trở thành một trong những yếu tố quyết định trong việc duy trì sức mạnh của lực lượng cách mạng tại miền Nam. 152.876 tấn vũ khí đạn dược đã được những con tàu không số vận chuyển thành công. Theo báo Hải quân Việt Nam, thời điểm đó, lực lượng quân đội Mỹ trên biển Việt Nam được đánh giá là lực lượng hải quân hùng mạnh nhất thế giới. Họ sớm thiết lập một vòng tuyến ngăn chặn từ vịnh Bắc Bộ tới vịnh Thái Lan của nước ta. Vòng ngoài là máy bay tuần tiễu của hạm đội 7 lực lượng hải quân Mỹ, bên trong là Hải quân Việt Nam Cộng Hòa và thủy quân lục chiến tuần tra, canh gác, kiểm soát bờ biển, các bến cảng, cửa biển, cửa sông. Tuyến giữa là do Hải quân Mỹ trực tiếp đảm nhiệm. Với công tác bố phòng như vậy, Mỹ và chính quyền Sài Gòn tin tưởng rằng sẽ không có một con tàu nào từ miền Bắc có thể xâm nhập vào miền Nam mà không bị phát hiện. Tuy nhiên, sai số đã xảy ra khi những con tàu không số của miền Bắc đã vận chuyển thành công hàng ngàn tấn vũ khí và hàng hóa vào chiến trường miền Nam. Vậy những đoàn tàu không số đã làm điều đó như thế nào? Quý vị đang nghe podcast Giải Mã với loạt bài về những câu chuyện bí ẩn lịch sử, xuất bản vào trưa thứ 2 hàng tuần. Và tôi là Hoàng Hải. Trước tiên, hãy nói đến thiết kế của những con tàu này, phải làm sao để không bị địch nhận diện. Theo tác giả Đặng Phong trong cuốn sách 5 đường mòn Hồ Chí Minh, xí nghiệp đóng tàu số 1 của Hải Phòng là đơn vị được giao đóng tàu với điều kiện tuyệt mật vào năm 1960. Cán bộ và công nhân đóng tàu không hề hay biết về nhiệm vụ của những con tàu này, chỉ làm theo thiết kế. Chúng được làm giống với những con tàu đánh cá của ngư dân để qua mắt địch. Tàu hoạt động ở vùng nào phải được làm giống như hình dáng với tàu đánh cá ở vùng đó. Tàu có 2 đáy, đáy trên để ngư cụ và cá, nhằm để che mắt đối phương, đáy dưới để vũ khí, quân trang. Về cái tên đoàn tàu không số, theo lời cựu thủy thủ tàu không số Nguyễn Minh Tân, không phải vì tàu không có số mà là có rất nhiều số. Để đảm bảo bí mật thì khi vào gần bờ, tàu không treo số, và khi ra biển thì tùy từng tình huống sẽ dùng số giả và cờ của các quốc gia khác nhau để ngụy trang, trà trộn vào các tàu đánh cá của khu vực đó. Những con tàu này trang bị bộc phá ẩm mũi, máy và đuôi tàu, tổng cộng khoảng 1 tấn. Theo lời kể của ông Vũ Đăng Khoa, sống tại thành phố Hạ Long, nguyên là chiến sĩ tàu 67. Vào năm 1964, tàu 67 nhận hàng ở Tuần Châu, neo ở Trinh Nữ, rồi vào Vũng Ếch
Quảng Ninh. Nửa đêm đi qua bến K15 Đồ Sơn, Hải Phòng để bảo dưỡng, rồi mới chính thức lên đường. Để che mắt địch, tàu 67 treo cờ chính quyền Sài Gòn vòng sang hải phận Trung Quốc, chờ thông tin tình báo cho biết an toàn rồi mới vào. Khoảng 20 ngày sau, tàu đến Bến Tre. Do đi trong đêm tối, trời lại mưa rông, nên tàu 67 bị chệch hướng và mắc cạn ở Cồn Lợi, Bến Tre. Phát hiện có tàu lạ, nhiều tốp máy bay của địch quần thảo trinh sát. Tàu chiến của địch ngoài khơi thả xuồng cao su cho lính sang tàu ta kiểm tra. Tuy nhiên, do trời nhá nhem tối, tàu ta lại ngụy trang kín đáo, treo cờ chính quyền Sài Gòn. Địch tưởng rằng đây là tàu cá mắc cạn nên bỏ đi. Chiếc tàu sau đó đã cập bến an toàn. Ngoài ra, những chuyến tàu không số cũng được trang bị sơn để sẵn sàng đổi màu nhằm đánh lạc hướng địch. Còn trong trường hợp bị vây bắt thì sao? Tùy tình huống, các chiến sĩ phải cho tàu nổ theo phương pháp hẹn giờ 15 đến 30 phút để phá tan hoàn toàn con tàu, không để lại dấu vết nào. Các trang thiết bị và đồ dùng sinh hoạt tập thể và cá nhân đều được xóa hoàn toàn các mẫu mác. Thủy thủ được tuyển chọn kỹ từ các đơn vị miền Nam trong các nông trường, quân đội, ngư trường. Họ là những người sinh ra và lớn lên ở địa phương, thông thạo địa hình miền Nam, có kinh nghiệm đi biển, thuộc từng con nước, lòng lạch để chắc rằng dù trong đêm vẫn đoán được các bến bãi ở đâu. Những thủy thủ và chiến sĩ này sẽ mặc thường phục, ngụy trang thành những ngư dân và lái buôn bình thường. Tất cả đều được cung cấp giấy tờ giả do bộ phận hậu cần chuẩn bị. Theo tác giả Đặng Phong, chiến thuật và phương thức hoạt động của đoàn tàu không số được xác định là lai vô cảnh, khứ vô hình, đến và đi đều không để lại bất kỳ dấu hiệu nào. Giai đoạn đầu tiên khi mới bắt đầu đi vào hoạt động, ta lợi dụng yếu tố bất ngờ, thiếu cảnh giác của đối phương để vận chuyển hàng hóa và vũ khí. Quân ta sáng tạo nhiều phương pháp khác nhau để vận chuyển mà không bị địch phát hiện. Ở giai đoạn này, ta chủ yếu lợi dụng những thời điểm mà đối phương chủ quan nhất để hành động, thường là vào dịp Tết. Tuy nhiên, khoảng thời gian Tết khá ngắn nên không tận dụng được nhiều. Ban đêm và thời tiết gió bão là thời điểm lý tưởng hơn, khi tàu tuần tiễu và máy bay trinh sát không quan sát được. Từ Quảng Bình, các con tàu đánh cá sẽ xuất phát gấp trong đêm, đến gần sáng thì vào bờ lánh tạm, lấy lá cây ngụy trang tại những cơ sở đã được chuẩn bị sẵn. Đến tối thì tiếp tục lên đường. Khi bắt gặp hải quan, các chiến sĩ trong vai ngư dân và thủy thủ hoặc lái buôn sẽ xuất trình giấy tờ giả để qua mắt. Các loại giấy tờ này bao gồm giấy tờ tùy thân, giấy cấp hàng hóa, luôn được các chiến sĩ mang theo bên mình. Tất cả đều phải được làm giống giấy tờ thật với đầy đủ con dấu và chữ ký. Để làm ra được những giấy tờ này, bộ phận hậu cần phải sử dụng các máy móc được hỗ trợ từ Liên Xô. Ngoài ra, cần một người có khả năng giả mọi loại chữ ký trên giấy tờ. Khi có bất kỳ sự thay đổi nào về việc thay đổi hình thức giấy tờ như chất liệu, cỡ chữ, màu sắc, bộ phận này cũng đều phải cập nhật nhanh chóng. Suốt thời gian vận chuyển, không có bất kỳ giấy tờ nào của bộ đội ta bị phát hiện là giả. Trong năm đầu tiên, những con tàu gỗ nhỏ đã vận chuyển tổng cộng 178 tấn vũ khí chi viện cho chiến trường miền Nam. Ở 2 năm tiếp theo, ta sử dụng những con tàu sắt có trọng tải lớn, chở được nhiều hơn, đi xa bờ hơn. Trong vòng 2 năm từ 1963 đến 1965, ta tiếp tục vận chuyển được 80 chuyến với hơn 4.000 tấn vũ khí cho chiến trường, góp phần làm nên những chiến thắng lớn của quân dân miền Nam như chiến thắng ấp Bắc 1963, Núi Thành, Vạn Tường 1965. Giai đoạn suôn sẻ này chỉ kéo dài trong 3 năm cho đến sự kiện diễn ra tại Vũng Rô. Vũng Rô là một vũng nước sâu có điều kiện tự nhiên thuận lợi, nằm dưới chân đèo Cả, ranh giới hai tỉnh Phú Yên và Nha Trang. Ngày 1 tháng 2 năm 1965, tàu sắt số 143 chở vũ khí khởi hành vào Nam. 11 giờ đêm ngày 15 tháng 2 năm 1965, tàu vào đến Vũng Rô an toàn. Tuy nhiên, vì gặp trục trặc kỹ thuật, con tàu không thể tiếp tục lên đường, phải ở lại ngụy trang. 10 giờ sáng hôm sau, máy bay tải thương của Mỹ bay ngang qua Vũng Rô thì phát hiện mỏm đá nhô ra bất thường. Quân đội Mỹ tiến hành phân tích, so sánh với hình ảnh được chụp thường ngày ở khu vực này. Họ nhanh chóng nhận thấy sự khác biệt và cho ném bom xăng vào mỏm đá. Mọi thứ ngụy trang đều cháy rụi và con tàu lộ ra. Các chiến sĩ đã chiến đấu để phá hủy mọi tài liệu và vũ khí, nhưng vì con tàu quá lớn, việc thủ tiêu đã không diễn ra như dự kiến. Tàu bị vỡ làm đôi. Tất
tất cả vũ khí và tài liệu quan trọng đều bị thu giữ. Con đường vận chuyển vũ khí bí mật bằng đường biển chính thức bị địch phát hiện. Theo cuốn Hỏi đáp về đường Hồ Chí Minh trên biển của nhà xuất bản Quân đội Nhân dân, sự kiện Vũng Rô đã đánh thức sự cảnh giác của đối phương và ta không thể lợi dụng yếu tố bất ngờ để tiếp tục vận chuyển vũ khí được nữa. Sau sự kiện này, Mỹ tiến hành tăng cường giám sát khu vực biển miền Nam, tăng thêm 5 tàu tuần tiễu ngoài khơi, 30 tàu trên sông, 9 tàu ven bờ. Máy bay giám sát phát hiện điện từ suốt từ vĩ tuyến 17 đến vịnh Thái Lan và các cửa sông thuộc Nam Bộ và Nam Trung Bộ. Tuy nhiên, Phó Đô đốc Hải quân Sài Gòn Đỗ Chí Hữu vẫn hoài nghi và đặt câu hỏi. Chiến hạm của Mỹ nhập cuộc rất đông, xem như vây kín duyên hải miền Nam Cộng Hòa, thì nhưng Cộng sản Bắc Việt có chịu chùn bước xâm nhập hay không? Câu trả lời tất nhiên là không. Sự hoài nghi này là hoàn toàn có lý, vì đúng là quân ta vẫn không chịu chùn bước. Sau sự kiện Vũng Rô, Lữ đoàn 759 đã đổi tên thành Lữ đoàn 125, ngừng hoạt động để tìm phương cách vận chuyển khác. Qua nhiều nghiên cứu và đánh giá, cơ quan tham mưu nhận thấy mặc dù địch tiến hành kiểm soát chặt chẽ hơn, nhưng chỉ tập trung ở vùng ven bờ mà bỏ qua vùng ở ngoài khơi. Lợi dụng sơ hở này, cơ quan tham mưu đã đề xuất phương thức vận chuyển mới là đi xa bờ, vòng ra hải phận quốc tế, khi có thời cơ mới đột nhập vào hải phận miền Nam và tìm cách vào bến. Tuy nhiên, việc đi ra hải phận quốc tế tồn tại nhiều rủi ro. Việc xác định vị trí tàu không chỉ dựa vào kinh nghiệm và địa hình ven bờ, mà còn phải biết quan sát các yếu tố tự nhiên như mặt trời, hướng các vì sao. Nếu giữa biển cả mênh mông mà không xác định được vị trí tàu và hướng đi thì sẽ vô cùng nguy hiểm. Công tác huấn luyện được tiến hành, các thủy thủ thường được huấn luyện vào ban đêm. Nếu là ban ngày thì phải bịt mắt để quen với thời điểm hoạt động là ban đêm. Bên cạnh việc thay đổi phương thức vận chuyển, công tác xây dựng cơ sở vật chất cũng có nhiều thay đổi. Các bến tàu được củng cố. Bên cạnh việc xây thêm nhiều bến tàu mới, các tàu cũng có nhiều thay đổi hình thức để cải trang thành tàu đánh cá nước ngoài. Đồng thời, ta cũng đóng thêm 12 tàu cao tốc có trọng tải từ 15 đến 20 tấn với động cơ nhanh để di chuyển dễ dàng ngoài khơi. Cách thả hàng và vào bến vẫn được tiến hành bí mật với các phương thức như ở giai đoạn trước. Theo tuyến đi này, các tàu chở vũ khí đi trên đường hàng hải quốc tế, vòng qua quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa, tiến sâu xuống vùng biển Sumatra, sau đó quay lại vịnh Thái Lan, rồi bất ngờ tàu chuyển hướng, đưa vũ khí vào vùng biển Tây Nam Việt Nam. Đây là giai đoạn vận chuyển đầy khó khăn và gian khổ, nhưng cũng rất hào hùng của đoàn tàu không số. Bộ đội ta vận chuyển được hơn 400 tấn vũ khí chi viện cho chiến trường miền Nam. Những năm tiếp theo, công tác vận chuyển gặp nhiều khó khăn vì sự kiểm soát ngày càng gắt gao của Hải quân Mỹ. Trước tình hình đó, Bộ Quốc phòng giao cho Hải quân phối hợp với đoàn 371, quân khu 9, khu vực Tây Nam Bộ, bí mật chở vũ khí trên con tàu đánh cá hợp pháp. Trong giai đoạn này, đoàn tàu không số đã vận chuyển được 520 tấn vũ khí vào chiến trường khu 9. Tuy nhiên, hành trình đưa hàng vào miền Nam không phải khi nào cũng suôn sẻ. Trong trường hợp bị địch phát hiện thì cho nổ tàu. Một số chuyến tàu đã gặp thất bại, các chiến sĩ anh dũng hy sinh để ngăn cản địch. Tiêu biểu là chuyến đi của tàu 645 và quân khu 9. Ngày 24 tháng 4 năm 1972, khi chuyển hướng vào bến thì gặp tàu địch tấn công. Chiến sĩ Nguyễn Văn Hiệu đã ra lệnh cho anh em rời tàu, còn mình thì ở lại kích nổ các khối bộc phá, sau đó hy sinh khi tàu nổ tung. Khi các con tàu không số ra khơi, hệ thống liên lạc cũng là một mảnh ghép quan trọng. Hệ thống này được nối liền từ các cơ quan chỉ đạo ở phía Bắc rồi tới từng tỉnh, từng bãi ở miền Nam. Tất cả các thông tin về việc tàu rời bến, ngày tới nơi, tới bến nào đều được ghi lại và cập nhật một cách chi tiết. Trong quá trình liên lạc, thông tin sẽ được mã hóa để ngăn chặn việc địch phát hiện. Các bộ mật mã với hệ thống khóa mã luôn thay đổi để đảm bảo bí mật tuyệt đối trong liên lạc. Những bộ mật mã này sau khi được tạo xong sẽ được gửi đến những địa chỉ trong đường dây liên lạc để thống nhất cách giải mã và trao đổi thông tin với nhau. Tất cả những bản sao này không được in và phải được chép tay hoàn toàn để giữ tuyệt đối bí mật. Những người làm nhiệm vụ này phải đảm bảo tuyệt mật trong việc liên lạc. Về phía các tàu không số, chỉ được nhận tin chứ không được phát tin. Bởi lẽ những lệnh phát đi từ miền Bắc nếu bị địch phát hiện sẽ không xác định được nơi nhận tin cũng như nội dung tin. Tuy nhiên, những lệnh phát đi từ tàu không số nếu bị phát hiện sẽ rất dễ bị địch xác định tọa độ. Khi tàu cập bến,
Các bãi bến sẽ làm nhiệm vụ nhận hàng và cất giữ để tránh bị địch phát hiện. Bến bãi được tổ chức thành một hệ thống liên hoàn, có chỉ đạo rất chặt chẽ như một đơn vị chiến đấu. Tất cả đều do lãnh đạo cấp ủy địa phương am hiểu địa hình trực tiếp, đi tìm kiếm và lựa chọn và tổ chức. Yêu cầu của bến bãi là cửa vào thuận lợi, đủ độ sâu và có chỗ ẩn náu kín đáo, phải đảm bảo cơ sở nắm bắt thông tin và mật mã. Việc tiếp nhận được tiến hành trong đêm. Tàu vào phải có người đón và người bóc dỡ. Với một số trường hợp khi tàu không thể vào được bến bãi, các lô hàng được bọc kỹ để thả xuống biển. Sau đó lực lượng trong bờ phải tổ chức vớt dần vào. Nếu bốc dỡ trong đêm không xong, tàu không ra được và không có chỗ cất giấu thì phải đốt cháy tàu ngay trước khi trời sáng. Trong hệ thống vận chuyển này, kho hàng cũng là một bộ phận vô cùng quan trọng. Vị trí và đặc điểm của kho phải thuận tiện để vận chuyển hàng ra vào và ngắn không cho địch phát hiện. Phương thức xây dựng kho hàng tùy thuộc vào địa hình và điều kiện của từng nơi. Những vùng thường xuyên ngập nước thì có kho chống thấm nước. Vùng không có rừng thì phải ngụy trang kho để máy bay địch không phát hiện. Vùng gần đồn bốt của địch thì phải có hình thức để bảo vệ. Ở mỗi kho hàng sẽ luôn có bố trí lực lượng canh giữ kho. Hệ thống kho được tổ chức rất đa dạng, bao gồm kho nổi, kho âm, kho trạm, kho thùng phuy, kho gửi dân, kho gửi địch. Trong suốt hải trình từ Bắc vào Nam, những đoàn tàu không số đã có đóng góp to lớn vào cuộc kháng chiến của miền Nam Việt Nam. Thiếu tướng tiến sĩ Nguyễn Hoàng Nhiên, Viện trưởng Viện Lịch sử Quân sự Việt Nam cho biết, trong suốt 14 năm, từ 1961 đến 1975, Hải quân đã đi 1.879 lượt chuyến tàu vận tải, vận chuyển được 152.876 tấn vũ khí đạn dược, 80.026 lượt người, đi qua hơn 3 triệu hải lý, vượt qua 20 cơn bão, trực tiếp chiến đấu với hàng trăm hàng nghìn máy bay tàu địch. Cuộc chiến đã đi vào quá khứ, nhưng ký ức về những con tàu không số sẽ mãi được ghi lại.